Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào phần bút. Tiếp theo của cái bút của chúng ta học từ 4 hôm trước, thì các bạn nhớ hôm nay thì chúng ta sẽ học về cái cách gọi là cách tạo bút nhá, các bạn nhớ nhá. Để muốn tạo bút thì chúng ta sẽ có những cái giá trị như sau. Một là chúng ta có thể tạo ra một cái loát cái bút rồi và nó sẽ ứng dụng ra sao, đúng không? Tiếp theo là chúng ta sẽ tạo bút bằng cách là một là chúng ta vẽ từ một đối tượng bình thường. Ok, để muốn làm được điều này thì mình sẽ chọn cho các bạn một cái hình. Ok, lúc này thì mình sẽ chọn đến một cái gradient. Đây ạ. Rồi, sau khi mà đã chọn được xong cái này thì việc đầu tiên để muốn chọn một cái gradient thì mình sẽ tạo ra một cái khổ giấy cho các bạn. Ctrl N. Sau khi Ctrl N xong thì các bạn nhớ cho mình là mình sẽ để cho nó một cái phạm trù là rơi tầm khoảng 1999 và độ phân giải thì mình để là 150. Sau khi đã làm xong thì mình sẽ chọn một cái biểu tượng gradient từ cái phiên bản này thì mình dùng phím Y ngắn mình chỉ vào màu đậm. Sau đó thì mình sẽ tích vào đây mình sẽ chỉ vào màu sáng. Thế thôi. Và sau khi đã chọn màu sáng thì các bạn có thể tạo ra sự chênh độ của hai cái giá trị như thế này. Đó. Sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng thì chúng ta sẽ tắt bỏ nó đi. Đây là giá trị đầu tiên của các bạn. Bước số 2 là các bạn sẽ chọn vào phím G cho mình và thực hiện thao tác gradient. Nó basic thì nó có sẵn rồi, mình chỉ việc chọn thôi. Để lúc này mình chọn vào hình tròn ở giữa, mình kéo từ tâm giữa kéo đây. Đó, thế là chúng ta đã tạo ra một phiên bản rồi. Thì như chia sẻ cho các bạn biết rằng là để muốn tạo ra một biểu tượng liên quan đến cái hình của chúng ta thì chúng ta có thể tạo hình bằng những cái cách như sau. Ví dụ mình lập ra một layer mới. Lúc này chúng ta tạo bút nhá. Tạo bút thì có thể là tạo bằng cái hình vẽ của chúng ta vẽ ra. Đầu tiên các bạn có thể chọn cho tôi một cái hình tròn. Bạn vẽ ra một cái hình tròn như này. Và cái bút của chúng ta làm tốt nhất thì nó trên phương diện đó là dùng bút đen trắng. Nên là các bạn có thể chọn một cái biểu tượng layer mới và mình đổ một cái màu đó là màu đen. Màu đen thì tượng trưng cho cái việc màu nó chính xác như nào. Đây ạ, tôi sẽ đổ một cái màu đen. Sau khi đã chọn màu đen xong thì các bạn có thể tắt mắt phía dưới đi và bắt đầu mình sẽ thực hiện lệnh là tạo bút bằng cách là chúng ta sẽ dùng cái công cụ M này, mình quét qua. Đó, các bạn nhớ nhé, dùng M quét qua. Sau khi M quét qua xong thì các bạn có thể ấn vào Ctrl C, bước 1 là Ctrl C. Bước 1 Ctrl C. Bước 2 là các bạn sẽ chọn vào Edit và chúng ta chọn vào Define Brush. Preset có nghĩa là chúng ta sẽ tạo ra cái bút này. Có nhiều trường hợp là các bạn không tạo được. Lý do rất là đơn giản là trong cái phần bút của các bạn ấy là nó đầy rồi. Ví dụ B, các bạn chỉ cần loát 2 lần cái bút GG này của tôi vào là tự khắc nó sẽ đầy. Đầy rồi thì nó sẽ không có cho cái chỗ là để tạo ra một cái bút mới nữa. Nên là các bạn nhớ một điều rằng nếu rơi trường hợp đầy thì bạn sẽ phải chọn một cái như này. Bạn chọn một cái thư mục đó và bạn ấn vào biểu tượng sổ xuống. Ở đây nó sẽ có một cái lệnh cho các bạn là các bạn có thể xóa đi. Các bạn sẽ delete group đó. Các bạn hiểu cái phần này chưa nhỉ? Dạ, có hiểu. Đó, thì nếu mà rơi trường hợp đấy thì bạn làm như vậy cho mình nhá. Rồi, cái bút của chúng ta tại sao nó phải là màu đen mà nó không phải là màu khác? Vậy thì bây giờ tôi chọn màu đen trước cho các bạn này. Bước 1, Ctrl rồi quét qua vùng chọn của chính cái hình đó. Ctrl C. Bước 2 là các bạn chọn vào Edit và chọn vào bút cho tôi. Và sau khi chọn bút xong thì nó sẽ có cái bút tên là 4345. Mình nhấn OK vào đây phát ngay tức là tôi đã có một cái bút ở phần phía dưới cho các bạn. Đây, 189. Nhìn chưa? Và với cái bút này nó rất là đơn giản là bạn chọn màu nào nó được màu đấy bởi vì nó là màu đen nha. Ctrl D này. Tôi lập ra một layer mới và tôi chọn màu cho các bạn. Ví dụ lúc này tôi chọn màu tím. Thì khi tôi chọn màu tím tôi tích vào đây thì nó đúng là cái màu tím của chúng ta luôn. Đó, nó rất là đơn giản như vậy. Nhìn chưa? Và tại sao nó đồng nhau như này thì bởi vì là khi dùng bút thì các bạn để ý cho tôi là ở trong phần này nó sẽ có thuộc tính này. Đó. Mình để 100% nên nó sẽ là không trong suốt. Tích đến đâu hình mất đến đấy. Và khi mà làm xong những cái biểu tượng này thì các bạn sẽ thấy rằng là trong cái thiết kế của chúng ta nó có thể tận dụng.
ra rất nhiều thứ. Ví dụ như chúng ta sẽ lập ra một layer mới. Nhiều lúc mà chúng ta tạo ra một cái bố cục thì chúng ta có thể phóng to này. Và chúng ta tích như này được. Sau đó thì chúng ta thu nhỏ xuống, chúng ta tích như này được. Tích vào như này được. Đó, các bạn có thấy nhanh không? Alo? Dạ có. Đó, thì khi mà tích như này thì cái hình của các bạn sẽ lên rất là nhanh và chúng ta sẽ trở thành một cái công cụ bút rất là tuyệt vời khi mà chúng ta làm như này. Đây là bút. Và tại sao nó không phải là màu đen thì đây tôi chia sẻ cho các bạn. Ví dụ tôi sẽ chọn một cái đầu bút liên quan đến một cái hình khác. Và hình này tôi sẽ chọn cho nó một cái màu không phải là màu đen mà tôi có thể là nó là một cái màu xanh. Xanh tím, và lúc này thì tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi đổ màu cho nó. Thì lúc này tôi có màu xanh tím và tôi muốn biến cái này trở thành bút thì bằng cách nào? Thì các bạn cũng tương tự như vậy thôi. Chúng ta sẽ tắt bỏ cái này đi. Tôi sẽ dùng cái công cụ M và tôi quét qua cho các bạn. Được chưa? Và sau khi quét qua xong thì các bạn nhớ vào đây cho tôi là khi tôi ấn vào Ctrl C là copy, và lúc này thì chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng liên quan đến cái edit và chúng ta chọn vào bút. Và sau khi chọn bút xong thì tôi cũng có một cái bút mới luôn ở nằm đây. Đấy, vừa rồi là 189 thì bây giờ 275 đây. Và cái bút này thì tôi để tất cả các tiêu chí là thông số là 100%, mọi thứ đều đạt tiêu chí hết. Nhưng lúc này khi tôi lập ra một layer mới và tôi dùng chính cái bút đấy thì tôi tích vào thì các bạn sẽ nhìn thấy nó lại bị mờ nhá. Các bạn nhìn chưa? Nó bị nồng nhau này. Nhìn chưa? Mà trong khi đó opacity của tôi làm sao? Vậy thì cái độ đậm nhạt của cái hình mà chúng ta tạo bút đó nó sẽ quyết định cho chúng ta là cái bút chúng ta tạo ra nó có bị mờ không. Chứ nó không phải là 100% màu đâu ạ. Đây nhá, các bạn sẽ nhìn thấy, tôi bỏ cái này đi. Đấy, các bạn thấy không? Và tôi vẽ một cái màu đỏ thì nó chỉ được một nửa thôi, bởi vì nó hiểu theo opacity của chính cái hình đó. Có nghĩa là nhìn thấy chưa? Ok, lớp mình nhìn hiểu cái này chứ nhỉ? Nên tất cả những cái bút mà khi mà tạo trên Photoshop hay là Illustrator hay là cái gì đó thì bút tốt nhất nó là màu đen. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Dạ có. Rồi. Vậy thì để muốn làm được điều đó thì chúng ta sẽ phải làm một cái thao tác tiếp theo nữa là gì ở đây ạ? Chúng ta hiểu bản chất rồi thì bây giờ chúng ta mới bắt đầu là trang trí hay là làm thiết kế cho nó bằng cách như sau. Ví dụ, trong trường hợp này tôi dùng một cái công cụ M và tôi vẽ một cái biểu tượng này ra, và lúc này tôi có chủ định là tôi lập ra một layer mới, và cái layer mới này thì tôi sẽ đổ một cái màu ghi nhé. Các bạn nhìn đây, tôi sẽ đổ màu ghi, và cái này thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Tôi đổ ra bằng lệnh là Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy là sau khi đổ xong thì tôi sẽ có một cái màu ghi đây. Sau khi có màu ghi xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ dùng M và tôi chuột phải vào. Tôi chuột phải vào chính cái hình đó và tôi chọn vào cái stroke. Ok, sau khi chọn stroke xong thì tôi sẽ đặt số 2 hoặc số 3 gì đấy. Bởi vì lúc này thì chúng ta hiểu rằng là nếu mà tôi chọn viền nó màu đen thì khi tích ra, tôi dùng cái bút tích ra thì cái viền luôn luôn là đúng màu, và tất cả những đối tượng khác bên trong lòng của nó là màu ghi thì sẽ bị giảm đi opacity đi. Đó, nên rất là đơn giản, đây là chủ định của mình. Và khi mà mình tạo ra như này, ấn OK thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có một cái viền màu đen. Các bạn có thể là không phải là chọn chốc nữa mà bạn có thể vẽ hai hình tròn rồi lập ra một layer mới rồi vẽ cái viền, sau đó gộp hai cái lại với nhau cũng được. Bản chất cuối cùng cũng chỉ là tạo ra cái bút này thôi, theo cái ý đồ của các bạn thôi. Nhưng chúng ta hiểu được bản chất là cái bút của chúng ta màu đen là sẽ khi tạo bút nó sẽ là đúng màu, bạn chọn màu nào sẽ đúng màu đấy. Còn tất cả những cái màu khác từ màu ghi, màu đỏ, màu xanh, màu tím, màu vàng thì nó sẽ hiểu được bản chất của đấy là ghi đen, ghi trắng, ghi xám, ghi đậm. Và khi nó tùy thuộc vào cái màu ghi đấy thì khi tạo bút ra thì khi tích vào chọn đúng màu thì nó sẽ hiển thị theo opacity nha. Nào, sau khi đã làm xong được điều này tôi sẽ tắt bỏ đi và lúc này tôi sẽ dùng cái công cụ M và tôi quét qua. Và sau khi mà quét qua như này xong thì các bạn sẽ ấn vào biểu tượng như sau cho tôi là Ctrl C là copy, và edit thì chúng ta sẽ chọn vào bút reset và chúng ta ấn vào đây. Và tất nhiên lúc này thì chúng ta sẽ kiểm tra lại. Đó, lúc này thì chúng ta sẽ lập ra một layer mới và bút B của chúng ta thì có thể là tôi sẽ chọn một cái màu vàng. Ok, tôi sẽ chọn một cái màu vàng như này và tất nhiên bạn tích vào đấy. Lớp mình nhìn thấy cái màu của tôi chưa? Dạ có nhìn thấy. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này cái bút của chúng ta nó sẽ như này.
Đó, và cái này nó lại giá trị là khi mà bạn tạo như thế thì nó sẽ này, nó sẽ khá là giống với inut. Inut cũng có thể làm được điều này. Nhưng lúc này sau khi làm xong thì các bạn có đồng ý với tôi là hôm trước chúng ta đã muốn tạo ra đầu bút rồi, thì chúng ta có thể tạo ra bằng cách là chúng ta sẽ chọn vào F5 là điều chỉnh cái setting của đầu bút. Sau đó thì chúng ta giãn cách đầu bút, được chưa? Tiếp theo chúng ta sẽ chỉnh độ to nhỏ của đầu bút. Đây, to tầm này được chưa? Và chúng ta chọn vào Shape Dynamic thì chúng ta sẽ chỉnh độ to nhỏ của đầu bút. Tiếp theo chúng ta sẽ ấn vào đây và chúng ta sẽ kéo lên đây thì nó sẽ bay lên trên và bay xuống dưới. Và tất nhiên cái độ xa mờ này nó còn tăng lên một độ nữa bằng transfer. Transfer sẽ giúp ích cho chúng ta làm điều đó. Đó. Bạn thấy không? Và lúc này thì khi mà chúng ta làm xong thì chúng ta chỉ cần vẩy ra như này thôi. Thì chúng ta sẽ có một cái màu. Và tất nhiên để muốn cái màu này nổi được trên nền khác thì nó không phải là trên nền xanh, mà nó phải trên một cái nền khác. Vậy thì cái màu này không phải là màu vàng nữa mà có thể là màu trắng. Thì các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Được chưa? Và tất nhiên là trong quá trình khi làm thì các bạn thu nhỏ lại và vẩy ra nó có thể như này này. Đó, thấy chưa? Và chúng ta vẩy ra như này thì cái bút của chúng ta nó khác so với cái hình tròn hôm trước chúng ta làm là nó có cái viền. Các bạn nhìn thấy nó có cái viền chưa? Dạ, Đấy. có nhìn thấy. Được chưa? Và tất nhiên là trong quá trình khi có cái viền thì chúng ta sẽ cầm, chúng ta kéo ở đây. Ok, chúng ta kéo ở đây, kéo ở đây, kéo ở đây, kéo ở đây, kéo ở đây. Nó rất là đơn giản. Và lúc này thì chúng ta có thể vẽ những cái biểu tượng chữ của chúng ta là mùng 8. Đó, rồi chúng ta có thể chọn vào biểu tượng là một cái cánh, đúng không chưa? Hôm trước chúng ta muốn làm cái biểu tượng liên quan đến cái Omo rồi, nhưng bây giờ chúng ta có thể vẽ trực tiếp từ cái cánh này, thu nhỏ đầu bút lại và chúng ta có thể vẽ rất là thoải mái theo ý đồ của chúng ta. Là chúng ta lan tỏa rồi chúng ta sẽ được đấy, được chưa? Rồi, vậy thì sau khi mà đã hiểu được bản chất của cái việc đấy, vậy thì cái bút của chúng ta nó có thể có nhiều kiểu được không? Ví dụ chúng ta lập ra một layer mới, chúng ta có ý đồ liên quan đến hôm nay chúng ta làm việc bia chẳng hạn, thì tôi có thể dùng một cái biểu tượng liên quan đến một cái hình tròn. Hình tròn này thì tôi sẽ làm rất là to nhé, các bạn nhớ nhé. Tôi sẽ chọn rất là to, và sau khi chọn to xong như này thì tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi đổ cho nó một cái màu tên là màu đen. Sau khi đã chọn màu đen xong thì bắt đầu tôi sẽ thực hiện thao tác là tôi sẽ làm một cái thao tác là M. Tôi sẽ chuột phải chọn vào Transform Selection nhé. M này. Chuột phải này, chúng ta chọn vào Transform Selection là điều chỉnh kích thước của to nhỏ của cái đầu bút của chúng ta. Cái vùng chọn chúng ta dùng phím Alt chúng ta kéo vào đây. Thì ngay lập tức cái vùng chọn chúng ta sẽ nhỏ lại, và sau khi nhỏ lại xong thì bây giờ chúng ta làm cách nào? Enter. Chúng ta dùng công cụ Shift F6 làm mềm vùng chọn sau khi vẽ. Làm mềm vùng chọn sau khi vẽ có nghĩa là chúng ta sẽ chọn giá trị là khoảng bao nhiêu á? Chúng ta có thể chọn là 50. Và sau khi chọn 50 xong thì chúng ta xóa đi. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của tôi nó được trong suốt, và trong suốt như này thì lúc này tôi mới vào cái giá trị là tôi tạo hình cho nó bằng cách như sau, là tôi chọn filter và tôi chọn là liquify. Có nghĩa là đây là mục đích của tôi không muốn tạo bằng hình tròn nữa. Tôi có thể tạo bằng hình này. Và như hôm trước tôi đã có nói cho bạn về cái cách ứng dụng đến lúc này thì chúng ta sẽ cầm đối tượng này, chúng ta kéo vào đây, chúng ta kéo vào đây, chúng ta kéo vào đây. Và trong cái trình khi kéo thì các bạn có thể kéo những cái biểu tượng như này. Đó, thu nhỏ đầu bút lại và chúng ta sẽ cầm, chúng ta kéo. Đó, và chúng ta có thể kéo dài này, thu nhỏ phóng to ra, cầm kéo dài. Đấy. Và các bạn có thể tự tạo ra khoảng 3-4 cái hình bút như này thì nó sẽ là tốt nhất, chứ không nhất thiết phải lấy từ một cái. Ok, lớp mình hiểu phần này chưa nhỉ? Dạ, có. Thầy cho em hỏi chút đấy. Nói đi. Vâng, cái bản Inwood cái bản Photoshop 2020 của em đang dùng cái Liquify này thì nó cứ bị giật giật ấy, thì thầy có cách nào khắc phục không hả thầy? Nó do máy của em thôi. Vâng. Nha, ok. Và sau khi mà chọn xong nha thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình này tôi đã có rồi, thì bây giờ tôi sẽ làm sao tôi tắt bỏ đi. Và tôi dùng cái công cụ M và tôi sẽ quét qua. Nên là khi mà các bạn dùng với thiết kế trên Photoshop thì chúng ta cũng phải biết là cái máy mình nó có yếu hay khỏe. Cái máy mình nó có phù hợp với cái lệnh đó không. Đôi lúc khi tôi muốn dùng lệnh đấy thì tôi phải dùng bé thôi. Để thứ nhất là mình sao em vẫn dùng được, nhưng nó hình nó bé thôi thì nó sẽ làm dễ hơn. Còn nếu mà nó to quá, em kiếm một cái ảnh to đùng, sau đó em dùng Liquify em kéo thì nó giật là chuyện bình thường, bởi vì cái ảnh nó rất là lớn.
Đó, đấy chính như vậy mà hồi xưa tôi dùng cái máy yếu mà tôi vẫn dùng được, bởi vì sao? Tôi biết rằng là tôi biết bạn yếu hay khỏe, tôi biết bạn sức đến đâu để tôi làm cho phù hợp. Đó nhá. Rồi các bạn nhìn vào đây, sau khi tôi làm xong tôi ấn vào Ctrl C và sau đó thì tôi chọn vào Edit và tôi chọn vào biểu tượng đó là bút. Và sau khi tôi chọn bút xong như này thì lúc này tôi có một cái bút rất hay, các bạn nhìn bút tôi nhé. Và lúc này thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi và tôi bật này lên. Đấy. Cái bút này rất hay là bằng cách tôi chọn vào bút B. Và bút B sau đó thì tôi lập ra một layer mới cho các bạn. Thì cái bút đây tôi kéo đây. Ví dụ tôi chọn cái này là màu trắng được không các bạn? Đó, các bạn có nhìn thấy hình không ạ? Đó. Dạ có nhìn thấy. Rồi, sau khi tôi chọn xong này thì tôi ấn vào F5. F5 để làm gì? Để tôi giãn cái đầu bút ra. Được chưa? Thấy không? Rồi, sau đó tôi chọn vào Shape Dynamic để tôi chỉnh độ to nhỏ và tất nhiên tôi sẽ chỉnh độ xoay được không? Để nó xoay các hướng khác nhau không nữa. Các bạn nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Có nhìn thấy ạ. Rồi, chỉnh độ to nhỏ khác nhau rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ là có làm sao? Có nhiều người thì muốn rằng là khi mà mình làm thiết kế thì mình có thể tích vào đây. Nhìn chưa? Tích vào đây, tự xoay này. Em thấy là tự xoay á. Và tất nhiên khi mà làm như này thì tôi cũng muốn là có một cái transfer để tôi chỉnh độ to nổ mờ khác nhau được chưa? Và đấy, các bạn nhìn đó. Và tất nhiên là khi mà chúng ta vẩy ra như này thì nó sẽ được tiêu chí đây là một cái nền background của chúng ta thiết kế. Và tất nhiên là khi mà bạn làm đây thì nhớ một điều rằng là đã có rất nhiều những cái bạn mình không dùng gradient này nữa, mình dùng một cái gradient khác được không? Các bạn có thể chọn cho tôi một cái gradient là màu xanh dương và chuyển sang màu hồng. Đây là những cái màu theo kiểu thiên về giày dép, các bạn có thể dùng những cái kiểu như thế này. Đó, tôi sẽ chọn vào đây và tôi chọn vào biểu tượng. Rồi, bên này thì tôi sẽ làm cho sao? Tôi tích vào đây một cái thì tôi sẽ chọn một cái màu hồng. Đó. Sau khi đã màu hồng xong thì tôi dùng phím G và tôi kéo từ trái qua phải như này. Đây tôi sẽ chọn vào đây cho các bạn. Đó. Tùy theo tính chất của các bạn thôi. Và sau khi mình làm xong thì lúc này thì chúng ta sẽ lập ra một layer mới và chúng ta chọn vào bút B. Cái bút B lúc này thì bạn chọn 100% cho tôi và tôi sẽ vẩy ra như này. Đó, các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Alo? Và chúng ta có thể được có nghĩa là khi vẩy ra thì nó là ngẫu nhiên, nhưng mà chúng ta có thể tích vào đây, chúng ta có thể tự chủ động được. Đấy, và cứ mỗi lần tích thì nó sẽ làm sao? Và chúng ta có thể điều tiết là cái này nó sẽ là to như này được không ạ? Ok. Các bạn có nhìn thấy hình tôi chưa? Có nhìn thấy ạ. Ok, và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là những cái biểu tượng hình của chúng ta có thể thu nhỏ lại và chúng ta vẩy ra như này. Và thậm chí là chúng ta ấn vào F5 để chúng ta có thể làm gì ạ? Chúng ta sẽ bay lên trên và bay xuống dưới nó được không ạ? Và lúc này thì các bạn thao bạn vẩy ra thì nó sẽ bay như này. Đó. Và cái này các bạn có thể tạo bông hoa. Rồi các bạn có thể tạo ra những biểu tượng lá cây, cành cây hay cái gì đó bạn muốn bay ra, vitamin A, vitamin B thì đều được hết. Để thu nhỏ lại thì các bạn sẽ nhìn thấy những cái đường vẩy này như này, nó sẽ có giá trị cho các bạn. Được chưa? Và tất nhiên chúng ta chọn mặt Ctrl. Rồi, tất nhiên chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là ổ D. Tất nhiên chúng ta sẽ chọn là ví dụ cái này thì ở trên mạng thì người ta cũng làm. Tất nhiên có một số cái thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái tư liệu về đủ mẹ. Và chúng ta chọn vào giày. Ok, và chúng ta chọn vào giày thể thao nam. Như hôm trước chúng ta đã từng làm rồi thì chúng ta chỉ cần chọn một cái biểu tượng giày thôi. Các bạn có thể chọn vào đây và tôi ấn OK như này thì các bạn có một cái giày đã được cắt ra rồi, dùng V các bạn sẽ kéo sang bên này và kéo sang này cho tôi. Và đôi giày chúng ta khá to thì các bạn chỉ việc ấn vào Ctrl T và thu nhỏ là một phím man. Đó, các bạn có nhìn thấy hình này chưa? Đó. Có nhìn thấy. Và có nhiều người bảo là em muốn là tạo ra một cái cảm giác thì đây là cảm giác của chúng ta và có thể làm được, và cái đôi giày của chúng ta thì vẫn có thể chỉnh sáng tối được. Ví dụ trong trường hợp này thì chúng ta sẽ ấn F5. Chúng ta chỉ cần ấn vào Ctrl G cái đôi giày và tất nhiên chúng ta sẽ làm cho cái đôi giày nó sáng lên. Và sau khi sáng xong thì chúng ta sẽ làm sao? Có hai cách. Một là cố tình tạo ra cảm giác như vậy. Hai là các bạn sẽ vờn theo khối của nó thì dùng Blending Option. Ở trong phần này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó sẽ có một vài cái tiêu chí cho các bạn, đó là các bạn sẽ thuộc tính là để lại cái màu sáng thì màu đậm sẽ bị triệt tiêu, nên là tôi sẽ cầm tôi kéo vào đây.
Và sau khi tôi kéo xong đến đây rồi thì tôi giữ phím Alt, tôi tách này ra. Đó, và tất nhiên là khi tách ra thì các bạn sẽ nhìn thấy cái giày của tôi cũng đủ sáng rồi. Đó, thì đây là một cái kiểu của chúng ta, nó có thể làm như này. Và sau khi làm xong thì tôi giữ phím Ctrl và tôi quay trở lại vùng chọn cho đối tượng này. Cái này thì nó có rất là nhiều kiểu để các bạn lựa chọn, là các bạn có thể nhấn nhá cái hình của chúng ta được. Ví dụ như chúng ta chỉ cần lập ra một layer mới và chúng ta sẽ đổ một cái màu tên là màu trắng. Thì cái màu trắng này thì các bạn sẽ thu nhỏ xuống. Đây, cho xuống dưới một đối tượng nữa thì đây là màu trắng của chúng ta đấy. Thì với cái màu trắng này thì bạn bỏ ra cho tôi thì tôi sẽ đặt đúng cái màu trắng ở giữa, thì các bạn chỉ cần chọn vào filter rồi các bạn chọn vào phần blur. Và sau đó thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi những cái giá trị blur của chúng ta. Thì ở đây nó có motion blur theo hướng, còn radian là blur là theo cái tâm giữa. Và cái này nó có hai thuộc tính, một là xoáy. Các bạn ấn OK thì cái đôi giày này chúng ta sẽ xoáy như này. Và tất nhiên khi đưa ra thì nó cũng tạo ra những cái cảm giác khác. Các bạn có nhìn điều này không ạ? Alo? Dạ có. Rồi, phần thứ hai của các bạn là gì? Nếu mà tôi không chọn vào tông sáng như thế này thì tôi sẽ làm bằng cách nào? Tôi chọn vào filter và tất nhiên tôi sẽ chọn vào biểu tượng là blur gallery. Đây, blur đây, và chúng ta chọn vào biểu tượng radian blur. Thì lúc này tôi không chọn này, tôi chọn vào room thì nó sẽ tung tóe ra và nó lấy tâm giữa của đối tượng này. Tôi ấn OK thì tất cả những hình này chúng ta sẽ chéo như này. OK. Và những cái biểu tượng này thì các bạn đã dùng một lần rồi thì các bạn có thể dùng filter và chúng ta chọn vào Alt-Cancel. Alt-Cancel là nhắc lại lệnh filter bạn đang làm. Đó, bạn tích vào đây cho tôi. Bạn tích vào đây cho tôi một lần nữa. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ lập ra một layer mới và tôi dùng bút bê. Cái bút bê lúc này tôi không dùng bút cái nước mà tôi tạo ra nữa, mà các bạn có thể trực tiếp từ một cái bút bình thường. Ví dụ đây là một cái bút bình thường và chúng ta thu nhỏ lại. Chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng như sau, là tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng như này. Đây, tôi tắt bỏ cái này cho các bạn nhìn. Tôi vẽ này như này được không? Đấy, vẽ hình tròn. Vẽ hình tròn. Rồi, sau khi đã vẽ hình tròn xong thì bạn có thể chọn vào filter rồi bạn chọn vào blur và chúng ta chọn vào màu radian blur. Thì các bạn sẽ nhìn này, tôi ấn vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Alo? Dạ có. Rồi, các bạn có thể chọn filter rồi các bạn chọn vào Alt-Cancel thì nó sẽ nhắc lại bệnh vừa làm. Còn nếu trong trường hợp này khi mà bạn chọn vào filter, bạn chọn vào cái blur của tôi. Đây blur đây, và chúng ta chọn vào motion blur hay radian blur. Nhưng lúc này chúng ta không chọn tâm giữa nữa mà chúng ta sẽ chọn sang bên này. Các bạn nhìn đây, bên này bên trái bên phải chưa? Alo? Dạ có. Thì bạn chỉ cần ấn OK thôi thì cái này nó sẽ xước theo hình này. Và lúc này chúng ta chọn vào filter và chúng ta chọn vào Alt-Cancel nhắc lại. Nó sẽ được nhảy và chúng ta sẽ chọn vào filter và chúng ta chọn Alt-Cancel nha. Thế các bạn có nhìn thấy là tôi tạo ra tia sáng này được không ạ? Alo? Dạ được ạ. Rồi, sau khi đã có một cái xong tôi sẽ được quyền copy và tôi ấn vào Ctrl T và tôi sẽ làm sao? Đảo ngược lại. Các bạn nhớ nhé, tôi sẽ đảo ngược lại. Và sau khi đã đảo ngược xong rồi thì bên này tôi có rồi thì tôi sẽ làm sao? Tôi có cả hai rồi tôi ép lại. Ctrl E. Sau đó tôi ấn vào Ctrl T, tôi ấn vào Ctrl G này. Ctrl G này nhân bản nó sẽ sáng lên này. Ctrl T và tôi sẽ xoay như này được không ạ? Alo? Dạ có ạ. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái biểu tượng này xong thì các bạn ấn vào Ctrl E ép lại cho tôi. Thì cái hình của chúng ta nó sẽ được hiện lên như thế này. Đấy. Có nghĩa là mình tạo ra những cái tia sáng là như vậy. Nhưng cũng có thể là chúng ta lại không thích cái tia sáng này. Tia sáng này chúng ta lại chọn vào nó và tôi lại chọn vào filter và tôi chọn là biểu tượng blur và tôi chọn vào radian blur để các bạn rất là nhớ những cái này. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là hiệu ứng xoáy thì các bạn có thể chọn xoáy chỗ này được không? Ấn OK này. Đấy, thì các bạn nhìn chưa? Và nếu chúng ta chọn vào filter và chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào radian blur và chúng ta chọn vào tâm giữa như này. Đó, thì lại không có gì cả. Rồi, vậy thì để muốn tạo ra tia sáng như thế thì chúng ta cũng có thể tạo ra một cái cách như hôm trước chúng ta vừa làm cho các bạn. Đó là gì? Tôi sẽ bật cái này lên cho các bạn nhé. Đây là cái phát sáng này. Thì tôi lập ra một layer mới và tôi chọn bút bê. Trong phần này thì tôi sẽ làm sao tắt bỏ hai cái này đi và tôi thực hiện một thao tác là bút bê của tôi là hình tròn và tôi ấn F5. Các bạn biết F5 rồi đúng không ạ?
Alo. Dạ biết ạ. Rồi, sau khi chọn bút F5 rồi thì các bạn sẽ ấn vào bút B và ấn vào F5 giúp tôi. Và trong phần này thì các bạn ấn vào xếp bút tiếp xếp để chúng ta giãn các đầu bút ra. Bước số 2 này tôi sẽ chọn cho nó to nhỏ. Bước 3 tôi sẽ cho nó bay lên trên, bay xuống dưới. Bước thứ tư là tôi sẽ chọn vào transfer để chỉnh cho nó có độ xa gần một tẹo. Sau khi làm xong thì bây giờ các bạn có thể đồng ý tôi là tôi vẩy ra như này được không? Dạ được ạ. Rồi tôi sẽ để cho nó phần giữa nhiều hơn. Sau đó thì các bạn chỉ nhìn cũng là tiêu chí đấy, chúng ta vừa chọn vào filter, chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào radial blur. Thì lúc này tôi chọn vào tiêu chí là tôi sẽ giãn ra như này. Tôi ok được không? Thì các bạn nhìn thấy cái này của tôi nó xước ra chưa? Tôi chọn vào biểu tượng filter, tôi chọn Handcanav nó sẽ nhắc lại này. Tôi chọn vào filter, tôi chọn Handcanav nha. Rồi sau đó tôi lại vẽ vào biểu tượng này hình tròn tiếp theo một lần nữa. Được chưa? Rồi tôi lại chọn vào filter, tôi chọn vào Handcanav tiếp theo. Cái này là các bạn tạo ra những cái tiêu chí về ánh sáng, các bạn có thể làm như nào. Rồi. Các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi là tôi chọn vào biểu tượng là tôi sẽ vẩy ra như thế này. Rồi, sau đó tôi chọn vào Handcanav thôi, bởi vì chúng ta đã vừa tạo ra rồi, chúng ta chọn vào Handcanav. Đó, các bạn nhìn chưa? Tạo ra những cái biểu tượng về tia sáng này nó rất là dễ. Và sau khi đã làm xong được cái này thì các bạn chỉ cần nhân bản cho tôi là Ctrl G, sau đó thì ép lại Ctrl E với nhau. Và lúc này thì các bạn sẽ thấy rằng là tôi sẽ bật cái phiên bản này lên. Và lúc này chúng ta sẽ chọn vào đây được không? Alo? Các bạn nhìn thấy dày chưa? Dạ có ạ. Rồi, phần thứ hai, đôi lúc trong cái thiết kế của các bạn thì đôi lúc cũng tạo ra những cái cảm giác của chúng ta là gì? Chúng ta có thể có hai đôi giày. Đây là kiểu của cái dạng số 1. Cái dạng số 2 là các bạn có thể là chọn vào biểu tượng cho tôi như thế này. Chúng ta ép cả hai vào với nhau nhá. Rồi, trong phần này thì người ta cũng có một cái tiêu chí cho các bạn là chúng ta có một cái thuộc tính rất là hay trong cái phần Photoshop của chúng ta. Nó có phần Dark và Burn. Burn thì này. Đấy, các bạn nhìn đi ạ. Chúng ta sẽ có burn và chúng ta sẽ có một cái biểu tượng làm sáng tối cho chúng ta đây ạ. Chúng ta sẽ chọn vào đây cho tôi. Dark và burn. Vậy cái dark này là gì? Thì chúng ta tích vào nó. Và sau khi chọn vào nó xong thì chúng ta tô qua. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái giày tôi sẽ sáng lên. Các bạn có nhìn thấy chỗ này sáng lên không ạ? Dạ có ạ. Đó, và làm như này thì đôi lúc chúng ta nhấn nhá ở vị trí này, đây gọi là nhấn nhá này, tôi vuốt qua chỗ này để nó sáng lên. Đó. Các bạn nhìn nha, giày nó sẽ sạch hơn rất là nhiều. Được chưa? Rồi, chỗ này tôi sẽ muốn là vuốt một tí để tạo ra cái cảm giác nó sáng hơn. Đấy, nhìn thấy chưa? Vậy thì có phải nó sẽ khác biệt so với bình thường của các bạn làm không? Hiểu phần này chưa? Dạ có. Dạ hiểu ạ. Rồi, vậy thì cái hiệu ứng của chúng ta nó có rất nhiều kiểu để các bạn lựa chọn. Và sau đó thì khi mà lựa chọn xong thì bạn mới được quyền tạo ra một cái cảm giác là bút chạy theo đường dẫn. Đây, cái bút chạy theo đường dẫn nghĩa sao? Chúng ta sẽ chọn vào pen và chúng ta sẽ tích vào đây một điểm để chúng ta nhắc lại cái lệnh vừa làm. Hãy coi như là cái biểu tượng dày này là một cái biểu tượng khác này. Được không ạ? Và chúng ta sẽ kéo này, chúng ta kéo ở đây được không? Đấy, quảng cáo về giày thì tất nhiên là chúng ta sẽ làm rất là nhiều kiểu. Poster ấn tượng. Và tất nhiên là lập ra một layer mới rồi. Và lúc này thì các bạn để ý cho tôi là tôi chọn vào bút B. Và cái bút B này là của tôi thì tôi đang chọn một cái bút hình tròn. Các bạn có thể chọn hình tròn như này. Và cái đầu bút thì các bạn sẽ cho nó to ra một tí. Và cái đầu bút này của chúng ta thì chúng ta sẽ chọn 100% nhé. Và nhớ một điều rằng để bút này, các bạn sẽ chọn vào pen và chọn vào chuột phải vào chính cái đường pen đó đang làm. Và chúng ta chọn vào chốc path. Thì nó đang chọn đầu bút thì bạn tích vào đây biểu tượng này cho tôi. Thì khi ấn OK thì các bạn sẽ nhìn thấy cái nét của chúng ta là chạy từ trên xuống dưới này. Nhìn thấy chưa? Nó chạy theo hình này. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chứ nhỉ? Dạ thấy ạ. Ok, nhưng lúc này tôi sẽ xử lý cho các bạn một cái công đoạn như sau là bút B của tôi. Khi ấn vào bút B bạn tích vào biểu tượng cái bút và có dấu chấm tròn. Cái này đồng nghĩa với việc là chúng ta ấn vào Shape Dynamic trong phần F5 của chúng ta để chúng ta... Đây, chính là Shape Dynamic này. Bạn tích vào đây là có nghĩa là nó giống như tích vào phần này. Các bạn nhớ nhá. Nhớ phần này chưa? Rồi, bây giờ tôi tích cho các bạn xem là tích vào đây một cái. Thì đây tôi đang chọn đây và lúc này tôi ấn F5. Thì các bạn nhìn thấy bút tiếp xếp tôi ấn chưa?
Dạ thấy ạ. Xếp Dynamic đã ấn rồi. Vậy thì sau khi chọn xong thì các bạn chọn vào pen cho tôi, thì tôi chuột phải vào biểu tượng và tôi chọn vào biểu tượng lá dí Stroke Path, và cũng tương tự như vậy tôi lại chọn vào đây, nhưng cái này ở điểm bút ngoài chúng ta có sự khác. Đó là hai đầu nhỏ và giữa phình. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Ok. Và sau khi mà đã có xong cái biểu tượng này xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi ấn vào Ctrl Enter, thì tôi ấn vào Ctrl D là dứt lệnh vùng chọn của chúng ta xong rồi. Thì lúc này chúng ta có một cái bút, và cái bút này thì tôi muốn tạo ra một sự sang gần, nên là cái việc mặt nạ của các bạn rất là quan trọng. Tôi phóng to lên và tôi sẽ cầm biểu tượng này, tôi kéo vào đây. Và trong phần này đến đây rồi thì bắt đầu tôi mới giảm cái opacity xuống để tôi làm cái giá trị tôi sẽ phóng to, tôi tạo ra chiều sâu cho thiết kế. Đấy, được chưa? Và cái này vòng lên rồi cái này sẽ vòng xuống. Ok, chì vào nền. Ok, chì vào nền. Đó. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây là một trong những cái biểu tượng hiệu ứng của chúng ta có thể làm ra những cái thiết kế cho cái yếu tố mà mình mang lại cho nó, được chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy thì với cái tiêu chí này thì các bạn sẽ làm sao? Chúng ta sẽ bỏ qua, và các bạn nhớ là cái màu trắng này của chúng ta như lần trước là chúng ta chuột phải, chúng ta chọn vào phấn Blending Option, và sau đó bỏ thuộc tính là Transparency Shape Layer đi và chọn thuộc tính là phát quang, thì cái màu này của chúng ta sẽ sáng tươi hơn rất là nhiều, nhìn thấy không ạ? Alo? Dạ có ạ. Rồi, sau khi đã chọn vào tươi như thế này rồi, chúng ta chỉ cần giảm pin đi thôi thì chúng ta có một cái giá trị, cái màu chúng ta sẽ phát quang, nhìn thấy phát ánh sáng chưa? Màu này nó sẽ trong trẻo hơn rất là nhiều so với thiết kế của các bạn. Ok, hiểu cái này không ạ? Dạ hiểu ạ. Rồi, với cái tiêu chí như vừa rồi thì các bạn nhìn này, lúc này thì chúng ta sẽ tắt bỏ những cái thứ mà chúng ta thiết kế đi, và thậm chí là khi tắt bỏ những cái phần này đi, đây ạ, thì các bạn nhớ cho tôi là bút B của chúng ta đã có cái thuộc tính vừa rồi chúng ta vừa làm, đó là cái bút B theo hình tròn, và cái bút này thì thu nhỏ lại. Bút này thu nhỏ lại thì chúng ta vẽ ra như này đúng không? Chúng ta ấn F5. Và tôi giãn cách cái khoảng cách nó ra một tí nữa. Quên mất, chúng ta sẽ chọn vào giãn cách này. Chúng ta sẽ chọn là Shape Dynamic để chỉnh độ to nhỏ, chỉnh độ xoay, chỉnh độ không cần phải chỉnh bay lên trên bay lên dưới. Ok, tôi sẽ chọn vào đây bay một tí nhỉ. Tôi chọn vào transfer để tôi chỉnh nhỉ. Rồi sau khi làm xong thì bây giờ các bạn vẫn có thể chọn bút chạy theo đường dẫn theo kiểu như này được. Nhưng các bạn sẽ nhìn thấy nó khá là mờ nhạt, bởi vì lý do là chúng ta đang dùng trên một cái nền, có nghĩa là cái Canadoc này nó chỉ tối ưu trên nền màu đậm thôi. Màu đậm nhé, background màu đậm thì cực kỳ tốt luôn nhé. Còn đây là background màu sáng nên nó sẽ không giúp ích cho các bạn nhiều được đâu. Là Ctrl G này, nhưng nó lại làm ra những giá trị ánh sáng theo kiểu như này. Tôi sẽ chọn multi thì bạn sẽ đậm, và sau khi đậm xong thì bạn sẽ cầm biểu tượng này, bạn vẽ ra. Đây, tôi sẽ vẽ ra trên cái vị trí này. Đây, hình này của tôi đấy, tôi sẽ cầm tôi vẽ đây cho các bạn xem. Và tôi chọn 100%. Đấy, các bạn nhìn nhá, đi đến đâu thì hình nó sẽ được mờ mờ như này thôi, mà lại không đem lại cái giá trị thật là nhiều được. Vậy thì bạn có thể lập ra một layer mới và vẽ như này, thì cái hình nó sẽ là màu trắng này. Được chưa? Ok, hiểu cái phần này chưa nhỉ? Dạ hiểu ạ. Rồi, sau khi đã làm xong thì chúng ta cũng có thể áp dụng cho một cái nền tảng là chúng ta chọn vào một cái bút của chúng ta là không phải là cái bóng ấy nữa, mà chúng ta đấy, vậy thì hoa hoét hay là cái gì đó thì đều có giá trị hết. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào một cái phần như sau là tôi sẽ chọn vào pen, và trong cái phần pen này thì tôi sẽ có một cái nền tảng như sau là tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm. Rồi, sau khi đã làm xong thì tôi sẽ ấn vào Ctrl Enter và tôi lập ra một layer mới. Và sau khi layer mới xong thì tôi sẽ để cho nó một cái màu tên là màu đen. Sau khi đã chọn màu đen xong thì tôi sẽ chọn vào vị trí là tôi sẽ tích vào đây một điểm nữa, tôi sẽ tích vào đây một điểm nữa. Đó, Ctrl Enter. Và sau khi Ctrl Enter xong thì tôi sẽ để cho nó một cái màu, và tất nhiên bạn có thể kiếm một cái đá thật cũng được, nhưng mà lúc này thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng hình nó sẽ vừa phải, nó là màu ghi, đổ màu vẫn là trên cái nền đấy thôi. Và cuối cùng là chúng ta sẽ chọn là pen, và chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, và tôi sẽ tích vào đây. Và tôi cũng không dùng màu trắng nhé, các bạn nhớ nhé, tôi sẽ chọn màu sáng hơn thôi chứ tôi không dùng trắng nha. Đó, thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi có 3 sắc độ cho một cái hình như này. Đó.
Và rất là đơn giản là lúc này tôi giữ vào một cái công cụ phím Alt và tích vào đây thì tôi sẽ làm cho nó ra một cái bút. Tôi sẽ quét qua Ctrl C. Sau đó tôi chọn vào Edit và tôi chọn vào biểu tượng Define Bút Preset. Và lúc này sau khi làm xong tôi giữ phím Alt tôi tích ở đây thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái này tôi bỏ đi. Và lúc này thì cái này biểu tượng này thì tôi sẽ bỏ tiếp theo đi nữa là cái ánh sáng chạy xung quanh. Tiếp theo tôi chọn vào bút B và bút B lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi nhập vào một layer mới. Tôi sẽ chọn cho nó một cái màu tên là màu trắng thì các bạn nhìn được tích và ra phát nó sẽ ra khối. Cả nhà mình nhìn thấy cái khối tôi trên nhỉ? Dạ thấy ạ. Ok, F5 chúng ta điều chỉnh cái đầu bút ra một tí nè. Thứ nhất là chúng ta cho nó giãn ra này. Thứ hai là chúng ta cho nó to ra nhỏ này. Thứ ba chúng ta cho nó xoay này. Vậy thì cái đầu bút này là có 3-4 cái nữa thì cực kỳ tốt luôn nhé. Các bạn nhớ nhé. Rồi sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ cho đầu bút nó to ra và chúng ta vẩy đây. Đấy, ví dụ như trong trường hợp này mình bị gì quá thì ok, chúng ta ấn F5 và chúng ta cho nó thưa ra. Ok. Đấy, các bạn nhìn chưa? Cũng là cái biểu tượng đấy, nhưng sau đó thì tôi nhập ra một layer mới và tôi sẽ tích một cái biểu tượng to hơn. Ấn làm sai Ctrl Z lại, làm sai Ctrl Z lại để tạo ra độ to nhỏ này. Tích vào đây này. Đó, có một cái to đùng này, chúng ta sẽ tích vào đây. Đấy, nhưng mà cái to đùng đấy thì đôi lúc tại vì là do mình tạo hình từ một cái bé nên là nhìn nó sẽ bị mờ. Đấy, các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Alo? Dạ có ạ. Và sau khi đã có cái này xong thì các bạn nhớ cho tôi layer mới và tôi sẽ chọn ra một cái biểu tượng in ngắn và tôi chỉ vào đây lấy một cái màu này. Tôi đổ màu cho nó bằng lệnh là Andenete và chọn vào Andenete. Rồi chúng ta chọn vào Ctrl G thì nó sẽ chui vào cái hình của chúng ta thôi. Và tất nhiên cái việc này thì của các bạn thì bạn có thể chọn một color thì cũng được, ok, tuy nhiên chúng ta chọn vào đây được đúng không? Các bạn có nhìn hình này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Ok, và lúc này chúng ta được quyền làm sao chỉnh cho nó phù hợp, nó vẩy nó ít sáng lên, nó có phải là bút màu xanh chưa? Nhìn thấy không ạ? Dạ có. Dạ thấy ạ. Ok, cũng tương tự như vậy, lúc này chúng ta nhập ra một layer mới và chúng ta chọn bút B thứ hai và bút này thì chúng ta sẽ thu nhỏ thôi, thì chúng ta sẽ tạo ra chiều sâu của những cái bút còn lại, có thể là một màu trắng. Đấy, các bạn có thể là tạo ra nhiều loại đầu bút này nhé. Để chúng ta tạo ra những cái cảm giác khi mà làm về thiết kế của chúng ta nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều, đúng không? Alo? Dạ nghe ạ. Rồi, vậy thì trong cái câu chuyện của chúng ta thì hôm nay thì chúng ta không phải đến dày nữa mà chúng ta có thể chọn một cái phương án là chúng ta sẽ chọn vào cùng là cái bút đó. Tại vì tôi sẽ khơi gợi cái giá trị là các bạn sẽ sáng tạo đến đâu nhé. Sau này thì khi mà làm poster thì chúng ta phải hiểu là đây những cái này chúng ta tự tạo. Đúng chưa? Và đã là tự tạo thì như các bạn biết này, ví dụ như là khi mà chúng ta chọn vào đây đôi giày đây, các bạn chỉ cần chọn vào cái biểu tượng text này, chúng ta chọn vào đây. Chúng ta chọn vào Nike. Sau khi chọn xong này thì bạn ấn vào Ctrl T cho tôi, bạn kéo vào đây cho tôi. Cái phông chữ thì các bạn biết rồi, chúng ta chọn vào đây. Cái text này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào biểu tượng là Spot. Và sau khi chọn vào đây xong thì các bạn có một cái phông chữ, thì phông chữ lúc này thì các bạn này, ví dụ trong trường hợp này mà các bạn muốn mở rộng cái chiều dài ra thì nó rất là dễ, Ctrl T. Được chưa? Đây cũng chỉ là một cái giải pháp cho cái việc mà các bạn muốn đặt một cái text lên một cái đối tượng của chúng ta thôi. Thì các bạn nhìn thấy cái này là áp dụng cho những cái tạp chí rồi những cái poster cũng có thể là nó ấn tượng thì người ta có thể làm theo cách này. Nhìn nhá. Đối với cái text này thì các bạn có thể làm, đây là hiệu ứng là tôi cũng chỉ sửa cho các bạn này và chỉ cho các bạn, bạn ấn vào Ctrl J giúp tôi làm 2. Thì cái phần phía trên tôi có một cái text phía trên và một text phía dưới. Text trên thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng nó là cái nét. Ok, hiểu phần nét chưa? Dạ hiểu. Nào, chúng ta chuột phải chọn vào phần blending option thì lúc này tôi sẽ để cái này là stroke. Và cái stroke này thì tôi sẽ để cho nó là màu trắng. Và nhớ một điều, màu trắng thì bạn để out in là bên trong thì tôi chọn vào đây. Tôi ấn ok cho các bạn này.
Lúc này sau khi xong thì tôi sẽ cần kéo này xuống thì các bạn sẽ nhìn thấy là hình này của chúng ta đây, nó sẽ có một cái nét mà tôi có thể chỉnh lại. Đấy là viền mà. Bỏ cái phim đi nó sẽ được đấy, và cái chốc này thì tôi sẽ cho nó bé lại thôi. Nếu mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Rồi xong. Sau khi xong thì cái biểu tượng cái hình chữ này của các bạn sẽ phải đặt vào đúng vị trí của nhau. Và cái text thứ hai này của các bạn thì phải dưới đôi giày nên tôi kéo xuống dưới giày nha. Đó, thì các bạn có nhìn hình này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Đấy, vậy thì chọn đối tượng 1 và chọn đối tượng 2 này thì ở đây nó sẽ có một cái hình ảnh cho các bạn, và sau này các bạn muốn kéo đâu mà mình không phải mất thời gian nữa thì mình có thể chọn vào biểu tượng khóa. Nhìn thấy ạ, khóa đây là khóa vị trí của những đối tượng với nhau và nó gắn liền với nhau, khi kéo đi một cái thì cái khác cũng kéo theo. Và tích vào đây một cái thì bạn có thể dịch chuyển đi. Thì đây, nhìn thấy chưa? Chữ chúng ta thích đặt kiểu gì cũng được. Đó. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ hiểu ạ. Ok, và sau khi tôi chọn vào đây xong thì tôi đã có được cái hiệu ứng cho cái chữ của chúng ta là đây là một kiểu nhá. Rồi, cái kiểu thứ hai là của chúng ta là gì? Chúng ta lại mở khóa ra. Và sau khi mở khóa thì chúng ta có thể vứt bỏ cái này đi. Đây, cái chữ này của các bạn sẽ được làm sao kéo xuống phần phía dưới. Và lúc ngoài chúng ta chọn vào Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại. Cũng tương tự như vậy thì cái đối tượng chữ này các bạn có thể áp dụng một cái lệnh là Ctrl G. Ctrl G thì nó sẽ sinh ra hai cái chữ, và cái chữ số 2 thì mình sẽ chuột phải và convert là rasterized type. Rasterized type nó sẽ làm mất đi cái hiệu ứng cho các bạn, đó là cái này. Mất cái định dạng về chữ. Và sau khi mất định dạng về chữ rồi thì chúng ta chọn vào filter và chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào radial blur, thì cái biểu tượng chấm này các bạn sẽ đặt xuống dưới đây, bởi vì cái hình này chữ của chúng ta dưới đây thì chúng ta đặt dưới đây tâm sáng này. Đấy. Và chúng ta ấn OK thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ của chúng ta phát sáng. Các bạn có nhìn thấy chữ của chúng ta phát sáng như này chưa? Dạ có ạ. Hiểu cái phần này chưa? Dạ hiểu. Ok, và nếu mà các bạn muốn đặt tâm nó vào đúng giữa thì các bạn có thể đặt thẳng trực tiếp lên đây. Đặt thẳng trực tiếp lên đây đã nhé. Sau đó bạn chọn vào filter, rồi bạn chọn vào blur, rồi chọn vào radial blur, bạn ấn OK ở giữa này chứ. Dạ hiểu ạ. Đó, và sau khi đã chọn xong này xong thì bạn lại chọn vào filter và chọn vào Alt F thì nó sẽ được nhanh. Đấy, thì cái biểu tượng sau khi đã tạo xong thì bạn sẽ đặt thẳng trực tiếp xuống đây, thì có phải chúng ta có hiệu ứng cho chữ không? Dạ đúng ạ. Đó, đấy cũng là một cái cách mà dành cho hiệu ứng cho các bạn. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến cái gì ạ? Chúng ta sẽ bỏ cái này đi. Chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng. Chúng ta xóa hết. Rồi, vậy thì lúc này chúng ta sẽ bỏ cái thuộc tính này đi và tôi chọn vào gradient, thì cái này thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng là Ctrl O. Trong phần Ctrl O thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là cái ổ D và tôi sẽ chọn một cái thuộc tính ở phần phía trên cho các bạn. Hôm nay thì chúng ta sẽ khai thác cái vấn đề về sự sáng tạo của các bạn nhá. Ảnh tư liệu và chúng ta sẽ chọn vào ngày 12 tháng 12 và đây là giá trị về bia. Thì các bạn sẽ nhìn thấy một số cái thuộc tính về bia của chúng ta thì nó có cái ví dụ các bạn có thể chọn ở đây là một cái bia này. Với một cái hình như này thì làm nào để cắt được thì chúng ta có thể chọn vào biểu tượng như sau, là chúng ta chọn vào cái Quick Selection Tool và Magic Wand, và tất nhiên tôi chọn vào cái object này, tôi quét qua toàn bộ tất cả như này. Chúng ta sẽ ấn Escape. Đấy, khi chọn vào đây thì tôi sẽ chọn vào hình vuông, và sau khi vuông xong tôi quét qua cả này thì không biết nó có thể chọn được không. Đó, thì các bạn thấy là có một số cái hình nó chọn được rất là nhanh thì mình cũng chọn nhanh thôi. Mình sẽ ấn vào biểu tượng mặt nạ. Và lúc này thì tôi giữ được cái hình rồi. Và bây giờ thì cái hình của các bạn thì nó sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào đây, và tất nhiên hình này thì tôi sẽ tắt bỏ đi. Cái phương diện thứ hai của các bạn là dùng V và các bạn đẩy sang cho tôi. Lúc này thì tôi sẽ để vào trên một cái nền như thế này. Cái hình này quá to cho nên trên tất cả tôi ấn vào Ctrl T để tôi thu nhỏ lại. Giữ phím Alt các bạn nhớ nha, tôi sẽ chọn vào đồng tâm và đồng dạng đây, chúng ta chọn vào đây. Ok, và sau khi mà đã lựa chọn xong được cái vị trí như thế này rồi thì chúng ta thay đổi cái background thôi, G. Sau khi chọn vào thay đổi background thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái nền, ví dụ tôi chọn vào một cái gradient basic.
Bước số 2 này tôi sẽ tích vào đây, tôi để một cái màu đó là màu nâu đậm. Sau đó tôi tích vào đây, tôi sẽ để một cái màu vàng. Và cuối cùng thì các bạn có thể để trắng chẳng hạn như này, ví dụ thế. Và xem lại là gradient tôi kéo từ đến đây. Đấy, và trong quá trình khi kéo thì tôi sẽ cầm lên để tôi kéo rộng ra như này thì nó sẽ đủ độ hơn cho các bạn. Và sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì các bạn nhớ cho tôi là tất cả những cái hình màu xanh này tôi không cần giữ lại nữa. Tôi sẽ bỏ hết thuộc tính của cái bút này đi. Tôi chọn bút này tôi bỏ đi, bởi vì mục tiêu của chúng ta là cái này. Được chưa? Rồi, tại vì nó có mặt nạ rồi, làm thế nào để mất toàn bộ tất cả những nền màu xanh này thì người ta có rất nhiều kiểu để xử lý. Xử lý thứ nhất là các bạn nhìn này. Ví dụ bạn chọn màu xanh này, bạn chỉ cần tích vào cái mặt nạ, chọn vào mặt nạ cho tôi và chọn vào filter. Chúng ta chọn vào phần Other và chúng ta chọn vào minimum. Thì lúc này các bạn chỉ cần tăng cái này lên thôi. Nhìn nhá, tăng vào đây, tăng vào đây. Tất nhiên đây là một giải pháp tôi làm nhanh thôi, chứ còn bình thường chúng ta không nên dùng chiêu thức này nha. Rồi, đã xong. Bước số 2 là các bạn nhớ cho tôi là cái biểu tượng này là cái nền background của chúng ta nó phải hơi cái vàng, nó ám vàng rồi. Hình này chúng ta sẽ đánh một cái chữ B. Và cái chữ B này chúng ta chọn vào một chữ bia và Ctrl T chúng ta sẽ kéo nó ra. Ok, chúng ta chọn vào BER. Rồi, sau khi đã chọn xong thì chúng ta sẽ thu nhỏ lại và chúng ta chọn một cái phông chữ nó phù hợp theo cái ý đồ của các bạn đây. Các bạn chọn vào bút B cho tôi. Và cái này thì các bạn chọn vào T, chúng ta chọn vào biểu tượng phông chữ của chúng ta. Ok, B. Với một cái phông chữ như này thì các bạn có thể phóng to cho tôi, và phóng to cho tôi như thế này thì các bạn có thể được quyền làm sao copy từng cái chữ một là Ctrl X. Mình có thể design một cái phông chữ hoặc design một cái cách sắp xếp, được không ạ? Nào, đây các bạn nhìn nhá. Và chúng ta phóng to này này. Ok, chúng ta sẽ chuột phải chọn vào đây. Rồi chúng ta lại chọn vào biểu tượng xóa đây đi, và tôi sẽ copy cái biểu tượng này đi, xóa này đi. Tôi có một chữ B. Tôi có một chữ E. Sau đó tôi giữ phím man, tôi copy một cái chữ E bé hơn. Rồi tôi sẽ copy thêm một chữ R nữa. Đấy, ví dụ như thế. Còn nếu không thì bạn có thể giữ nguyên định dạng là một chữ như bình thường ở giữa của chúng ta như thế này. Rồi, xong chưa? Nào, các bạn nhìn vào đây cho tôi nhé. Lúc này thì các bạn để ý cho tôi là cái đối tượng chữ này của chúng ta nên convert ra này. Convert là convert smart object. Convert smart object chính là biến cái đối tượng text của chúng ta trở thành một biểu tượng bảo toàn được về kích thước và phông chữ, với điều kiện là nó bóp méo hay như nào nó vẫn có thể được hết, được chưa? Nào các bạn tích vào đây giúp tôi convert smart object. Và khi convert smart object rồi thì bảo là thấy vậy thì nó ở đâu? Đây, tôi sẽ tắt bỏ cái này đây. Các bạn muốn điều chỉnh phông chữ thì các bạn chỉ cần tích đúp vào đây thôi, thì ngay tức nó tự nhảy sang cho các bạn thì phông chữ vẫn còn. Cả nước mình nhìn thấy phần này chưa? Dạ thấy ạ. Rồi, xong nhá. Nào, tiếp theo này, tôi sẽ tắt bỏ cái này đi. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái phần này của tôi thì tôi sẽ chọn vào hiệu ứng là filter và tôi chọn vào liquify, nên là cái convert smart object rất hay. Và sau khi chọn xong thì các bạn sẽ để ý cho tôi là tôi thu nhỏ lại, phóng to lên để làm gì? Tôi sẽ phóng to này. Tôi sẽ thu nhỏ xuống và tôi sẽ được quyền làm cho nó cái hình nó méo đi một tí. Ok, các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Dạ có ạ. Và chúng ta có thể được quyền là chọn méo nhiều hay méo ít, đấy là việc của chúng ta thôi. Đấy, được chưa? Đó. Ok. Đó, xong chưa? Ấn ok nhá. Có nhìn thấy hình chưa? Dạ thấy ạ. Và tất nhiên là khi tích đúp vào đây thì bạn có thể thay đổi cho tôi một cái chữ tên là Khánh được. Ví dụ đây nhá, ví dụ như này, sau khi mà tôi chọn vào chữ này xong thì ví dụ Kha này. Ok, sau khi là xong thì tôi chỉ cần chọn vào file và tôi xếp lại thôi. Thì cái bên kia của chúng ta cũng được như vậy thôi. Có nhìn thấy không ạ? Dạ thấy ạ. Ok, vậy tất nhiên tôi phải chọn chữ bia rồi. Chưa?
Rồi, bước số 2 của các bạn là tôi sẽ cho các bạn xem một cái tiêu chí như sau, là tôi sẽ tích vào biểu tượng chuột phải và convert blending option. Hôm trước thì vừa rồi chúng ta đã vừa tạo ra một cái phiên bản rất là hay, đó là cái style, và chúng ta có một cái biểu tượng khối. Thì trong phần khối này của các bạn thì tôi đã có một cái phần tên là Chrome. Đó. Các bạn nhìn thấy Chrome của tôi chưa? Alo. Rồi ạ. Sau khi đã có Chrome xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần bóng. Các bạn muốn không thì bạn bỏ đi cho tôi. Bước thứ hai là BVN Membot, chính là cái điều chỉnh cao của cái khối. Thì bạn muốn cao thì chính là cái style này. Thì để muốn khối nó đẹp hơn không thì cái phần depth này chính là phần cứng của khối, và đôi lúc nó sẽ tạo ra phản quang. Chỗ này là phản quang này, là ánh sáng trong phần tối của các bạn. Bạn kéo lên này. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Lúc này tôi sẽ cho nó cái ánh lên một tí nữa. Đó. Rồi, cái khối này của các bạn thì sẽ cho nó thấp thì một tí, không phải 29 mà nó sẽ là 27, 28 nha. Đấy, ví dụ thế. Rồi, sau khi làm xong thì đây là cái màu này, nó làm ra từ cái gì? Màu đen. Ok, vậy tôi không chọn màu đen nữa mà tôi chọn màu nâu đậm của chính cái bọt bia được không? Ví dụ tôi sẽ tích vào đây, tôi chọn màu nâu đậm. Đó, sau khi tôi chọn màu nâu đậm xong thì tôi sẽ chọn vào cái biểu tượng màu trắng này của các bạn. Đấy, màu nâu đậm của chúng ta đang để opacity là ít nha. Bạn có thể chọn nó vàng lên một tí nữa cũng được, không vấn đề gì cả. Và sau khi làm xong thì đấy, có nhiều người bảo là không thế, nhưng mà em muốn rằng nó sẽ phải là màu đen cơ. Ok, vậy thì bạn có thể kéo về cái vị trí này cho tôi. Đây, tôi sẽ cầm và tôi kéo ở đây. Và cái màu này thì tôi sẽ để là màu đen. Được chưa? Tôi sẽ đẩy lên này nó rơi tầm 60%. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì các bạn sẽ chọn vào cho tôi ấn OK nhé. Nhìn này, ấn OK này. Thì sau khi ấn OK xong thì cái này là chúng ta sẽ dùng cái phương thức là chúng ta chọn vào Fill và chúng ta kéo đi, thì tự khắc nó chỉ còn lại cái giá trị của cái hình này của các bạn thôi. Các bạn nhìn này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Ok, chuột phải chúng ta chọn vào biểu tượng là Blending Option, và trong phần Blending Option thì như vừa rồi tôi vừa nói cho các bạn là BVN Membot. Thì cái biểu tượng này thì các bạn sẽ làm sao cho cái khối nó nhẹ thôi. Ví dụ có nhiều bạn này muốn cho nó khối nhẹ thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ lăn chuột xuống để cho nó nhẹ này. Thứ hai, cái màu này như tôi vừa chia sẻ cho bạn là tôi có thể chọn một cái màu bia đậm hơn. Ok, lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này, chữ của chúng ta lại khá là nó khá là sáng rồi. Nhưng bây giờ làm thế nào để chúng ta, vậy thì chúng ta còn nhớ cái biểu tượng là bút bê của chúng ta không ạ? Dạ có ạ. Thì cái bút bê của chúng ta nên nghĩ là sao ạ? Đây là cái hình chữ của các bạn. Và tôi được quyền làm sao tôi chọn vào cái biểu tượng làm sao tôi sẽ tắt bỏ cái này đi. Đấy, cái hình này tôi tích đúc vào đây thì có phải nhảy sang cái chữ này không? Chúng ta chọn vào cái công cụ C và chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ phóng to này. C là công cụ crop để phóng to khung hình này, enter. Và sau khi phóng to khung hình xong thì bạn chọn vào file và chọn vào Ctrl S giúp tôi. Ctrl S này, Ctrl S đấy. Sau khi Ctrl S xong thì chúng ta quay trở lại kiểm tra xem là cái chữ này của chúng ta được rồi. Các bạn nhìn thấy vẫn chữ bia tôi đặt đây chưa? Alo? Dạ nghe ạ. Thì cái này nhé, đây là hình của các bạn và bạn chọn một bút bê thì khi tích vào đây nó không có giá trị. Nhưng ở đây chúng ta chọn vào Windows và chúng ta chọn vào đây và chúng ta để hai cửa sổ. Có nhìn thấy hai cửa sổ tôi không ạ? Dạ thấy ạ. Thì cái hình bên này chính là cái hình mà chúng ta sẽ phải lập ra một layer mới và chúng ta chọn vào cái công cụ nó là bút bê. Và bút bê lúc này thì bạn hãy tạo ra cho tôi những cái bút theo kiểu dạng giọt nước, hoặc giống như cái bong bóng vừa rồi đấy. Đây là cái bong bóng này, nhìn thấy chưa? Ok, hiểu phần này chưa? Rồi, thử nhá. Tôi tích thẳng vào đây được không ạ? Lập ra một layer mới tích thẳng vào đâu. Đó, và tôi ấn vào Ctrl S lại. Có nhìn thấy chỗ này không? Dạ thấy ạ. Ok, vậy thì trước khi làm điều đấy thì bây giờ tôi mới quay trở lại cho các bạn xem là cái hình này tôi sẽ ấn vào Ctrl Z lại. Ctrl S lại nhá. Được chưa? Và tôi tích sang đây. Trước khi làm được điều đó thì tôi sẽ dùng một cái giải pháp như sau, là tôi sẽ dùng một cái lập ra một layer mới và tôi sẽ chọn cho các bạn một cái hình tên là hình tròn. Rồi, sau khi đã có hình tròn xong thì các bạn sẽ chọn hoặc là chọn một cái bút bê tùy theo tính chất của các bạn tùy nhá. Bạn chọn hình tròn cũng được. Đây.
Các bạn có thể dùng cái công cụ lasso và chúng ta vẽ một cái hình nó có thể là như thế này. Định vị của nó thì có thể là đơn giản như này được không ạ? Ok, và lúc này các bạn lập ra một nơi mới cho tôi thì tôi đã đổ một cái màu tên là màu đen. Sau khi đã đổ màu đen xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi, lúc này thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là tôi giữ phím Alt, tôi cắt vào đây, tôi dùng công cụ M và tôi sẽ quét qua. Tôi ấn vào Ctrl C, sau đó thì tôi chọn vào Edit và tôi chọn vào biểu tượng là gì, biến nó thành bút thôi. Rồi, sau khi đã thành bút xong thì giữ phím Alt, tôi tích vào đây là tôi lại tắt bỏ cái này đi và tôi không cần nữa. Bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là gì? Chúng ta sẽ tích vào chính cái hình này. Tích đúp vào nó. Đây ạ. Và lúc này sau khi làm xong thì chúng ta sẽ thu nhỏ cái hình bên tay phải này, là cái chữ này, và cái bên tay trái của các bạn này. Được chưa? Và lúc này cái hình này các bạn làm xong rồi thì các bạn chỉ cần lập ra một layer mới và chọn vào bút B cho tôi thì cái bút đã tạo ra rồi. Nhưng cái bút này thì chúng ta sẽ phải làm sao? Chúng ta phải nếp 5 trước đã. Chúng ta đầu tiên là điều chỉnh cái độ khoảng cách của nó giãn ra. Còn thứ hai, Shape Dynamic chỉnh độ to nhỏ và xoay này. Ok, hiểu cái phần này chưa? Dạ hiểu ạ. Rồi, bây giờ thì sau khi đã chọn xong thì bây giờ bạn được quyền tích mà, nên là bạn được quyền cố định nó vào đâu. Thì mình có thể là chọn vào vị trí là tôi tắt bỏ đi đã xong rồi tôi tích vào đây. Đấy chưa? Nhìn lên chỗ này chưa? Và Ctrl S lại thì nó tự khắc chỗ này nó sẽ có một cái giọt nước chỗ này. Đó, bạn có thể chọn to ra, bạn tích vào đây cho tôi, tích vào đây cho tôi, tích vào đây cho tôi. Thậm chí là tích vào những cái phần chữ của các bạn nhé, nhìn này, chữ này. Đấy, nhìn lên chỗ này chưa? Tích vào đây. Tích vào đây. Tích vào đây. Phóng to. Ctrl S lại. Có nhìn thấy chữ chưa? Dạ thấy ạ. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái chữ tôi vừa tạo ra chưa? Rồi, ok, và chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta tích vào đây một điểm, vài điểm nữa. Sau khi chọn xong thì các bạn hãy chọn cho tôi cái giá trị là chúng ta sẽ chọn vào F5. Cái F5 của chúng ta biết là cái gì rồi, chúng ta chọn vào transfer để làm sao điều chỉnh độ xa gần. Và sau khi xa gần xong thì chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, nó sẽ tạo những cái độ mờ khác nhau để cho cái chữ của chúng ta. Ctrl S lại này, nhìn này chữ của chúng ta này. Đó, các bạn nhìn thấy chữ tôi chưa? Alo. Dạ có ạ. Rồi, sau khi đã làm xong được này thì bạn ấn Ctrl S thì chúng ta tắt bỏ cái này đi để tôi chia sẻ cho các bạn. Đấy, chữ chúng ta tạo ra một cái hiệu ứng như thế này. Và để muốn có được hiệu ứng này nó phát sáng bên trong thì giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho chúng ta thôi. Và cái này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi chỉ cần chọn vào chính cái background, hoặc là thậm chí là bạn chỉ việc ấn vào Ctrl G giúp tôi. Ctrl G là nhân bản này, nhân bản cái chữ này lên, và chữ này chúng ta dùng hòa trộn làm sáng ảnh lên thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ của chúng ta sẽ được như này. Được chưa? Ok, hiểu phần này chưa nhỉ? Còn nếu không thì bạn để nguyên cái này lại cho tôi, và lúc này chúng ta chọn vào chính cái hình đó và chuột phải blending option. Ở trong phần này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có inner ground là màu của chúng ta đã có hết những cái tiêu chí này. Các bạn có thể làm cho viền nó phát sáng hay gì đó tùy các bạn. Nào, giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn, và lúc này chúng ta nhân bản là một đối tượng mới. Và tôi sẽ đổ một cái màu cho các bạn, một cái màu nào đó. Ví dụ vừa rồi thì chúng ta có nhân bản cái background rồi. Thì cái này tôi chỉ cần chuột phải chọn vào phần blending option, và sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái thuộc tính là drop shadow. Trong phần drop shadow này của các bạn thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái bóng tên là bóng giữa. Bóng này nhòe ra 100% và nó lớn lên một tí. Và toàn bộ cái bóng này tôi sẽ để là màu trắng nha, và không chọn multi nữa mà phải chọn như này. Đấy, thì cái này nó sẽ phát sáng cho các bạn nhìn này, chúng ta sẽ chọn vào đây. Đấy, phát sáng để nó sẽ tốt hơn. Được chưa? Bước thứ hai là các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở đây thì chúng ta cũng có những cái là Ctrl O, sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là download. Sau đó các bạn có thể chọn những cái bọt bia như thế này. Đó, các bạn nhìn chưa? Ctrl A, Ctrl C. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào phủ lên trên cái bề mặt vừa rồi thì chúng ta phải làm là Ctrl V. Đó, và sau khi đã chọn lựa xong cái này thì bạn cho chui vào thôi bằng Ctrl G. Và sau khi Ctrl G xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái color chẳng hạn. Color xem nó có thay đổi màu không hay multi, được chưa? Và sau khi đã chọn là multi xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái màu này thì chúng ta sẽ cho nó nhẹ này. Ok.
Rồi, và lúc này chúng ta được quyền là kéo xuống để chọn cái vị trí là nó nhiều bọt hay là ít bọt của chúng ta. Đấy, thì các bạn tùy theo tính chất nhé. Chúng ta có thể cho nó nhiều lên hay ít đi. Đây, tôi sẽ để nha. Còn nếu mà chúng ta có bong bóng của cái bút đấy nó vào nó sẽ xong ngay. Rồi cũng quay trở lại với cái thuộc tính cuối cùng của các bạn như vừa rồi chúng ta vừa chia sẻ, đó là chúng ta lập ra một layer mới và bút B. Cái bút này thì vừa rồi chúng ta đã được tạo ra và chúng ta áp dụng cho cái bút bia của chúng ta rồi. Chúng ta sẽ chọn vào đây, thu nhỏ lại. Và tất nhiên là tôi sẽ ấn vào F5 để tôi sẽ điều chỉnh cái đầu bút của chúng ta ra. Bước 2 xếp ra mic là to nhỏ. Bước 3 bay lên trên bay xuống dưới. Thứ tư là transfer. Ok, xong. Bây giờ thì các bạn nhìn thấy tôi vẩy vào đây. Chúng ta ấn vào D để ấn X để màu trắng và nét đen thì chúng ta sẽ xóa qua cái này cho tôi. Rồi sau khi chọn xong thì chúng ta chọn được filter, chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn vào radiant blur và tương tự như vậy. Ok, chúng ta chọn vào filter và ấn ép lại. Đó, sau đó chúng ta chọn bút B, chúng ta vẩy ra. Ấn ép. Chúng ta vẩy ra. Ấn ép. Chúng ta vẩy ra. Ấn ép. Ok, chúng ta nhìn lại, chúng ta chọn vào đây Ấn ép. Đó. Và sau khi mà ấn ép xong thì ấn ép nhiều lần lên thì bạn chỉ việc ấn vào Ctrl G này cho tôi nhân bản lên. Và nhân bản nhiều lần lên thì bạn ép lại cho tôi bằng Ctrl E thì cái này nó sẽ xuống dưới. Ok. Trong cái phần mà bọt bia của chúng ta thì như các bạn biết rồi là cái đối tượng này của chúng ta này, cái chữ này của chúng ta này, cái phần phía trên này, nhìn chưa? Và chúng ta muốn cái chỗ này nó phát sáng này thì chúng ta có thể làm bằng một cách là chúng ta chọn là burn được không? Không được. Nhưng chúng ta vẫn được quyền là làm ra một cái thao tác nữa là chúng ta vào, chúng ta chỉnh cái này. Cái này có thể là sáng ra bằng cách nào? Chúng ta có thể sử dụng nhá, nhìn này. Ở đây để muốn chỉnh những cái đối tượng này nó sáng hơn hay là nó tối đi thì các bạn sẽ dùng một phương thức này cho tôi nữa, đó là gì? Chỗ này nó cần mờ không hay là rõ không? Đây ạ, thì chúng ta sẽ chọn vào thuộc tính là thử chỉnh này. Đây là chỉnh màu này. Các bạn nhìn lên level này chưa? Dạ thấy ạ. Rồi, sau khi chọn vào level xong thì bạn sẽ chỉnh cho tôi là ví dụ tôi kéo này nhỉ, thì các bạn có thấy nó sáng trưng không ạ? Alo? Dạ thấy ạ. Dạ thấy. Ctrl Z lại nhé, F7 này. Thì cái trong này thì khi bạn tích đúp vào đây thì bạn sẽ áp dụng cho tôi là chỉ chỉnh với cái chữ thôi, nên bạn tích vào đây thì tự khắc là chỉ chỉnh với cái chữ thôi. Rồi, sau khi chỉnh xong thì bắt đầu tôi sẽ làm sao? Tôi dùng hòa trộn làm sáng ảnh trước đi, F7. Và đối tượng của chúng ta nó có thể như này, và thậm chí là chúng ta có thể chỉnh cho nó sáng lên. Đó, chúng ta chỉnh cho sáng lên. Và sau khi chỉnh sáng xong thì các bạn nhớ cho tôi nhé, lúc này thì chúng ta có một cái thao tác như sau là biểu tượng F7 của các bạn đây. Chúng ta có mặt nạ màu trắng là hiện hình. Thì tôi ấn vào Ctrl Y. Ctrl Y thì nó sẽ làm sao? Nó sẽ là màu đen. Và lúc này tôi chọn vào X. Tôi chọn vào bút B. Bút B lúc này thì tôi sẽ chọn vào X là màu trắng để hiện hình lên. Thì tôi chọn một cái bút hình nét nhòe. Và tôi sẽ tô vào đây, vị trí là tô vào này. Đấy, tô đến đâu thì các bạn muốn sáng thì bạn có thể chọn nha. Đó, tôi sẽ chọn vào đây để nó có thể tạo nên những cái cảm giác xa hay là gì đó. Các bạn có nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Ok, phần thứ hai nữa là gì? Cái đối tượng này, cái bọt bia này của các bạn nhé. Nhìn chưa? Bạn có thể được quyền chọn vào biểu tượng là filter, rồi các bạn có thể chọn vào blur và blur theo điểm này. Nhìn thấy blur theo điểm chưa? Dạ thấy ạ. Ok, và khi tích vào đây xong thì nó sẽ có các điểm cho các bạn lựa chọn thôi. Bạn chỉ vào đâu thì hình nó sẽ mở ấn đấy. Thì trong phần này thì tôi sẽ cầm cái điểm này, tôi sẽ chốt vào điểm phần phía trên nhá. Và cái này thì tôi không cho mờ, rõ 100% luôn. Và cái này thì tôi sẽ cho nó mờ này, cái nét này nó sẽ nhòe đi. Đó, rồi thì chỗ này thì tôi sẽ cho nó rõ lại này. Rồi tiếp theo tôi sẽ tích vào đây thì tôi sẽ làm sao cho nó rõ lại, và chỗ này thì tôi sẽ cho nó nhòe đi. Và nhòe đến bao nhiêu thì đấy là việc của mình thôi. Được chưa? Và lúc này tôi sẽ tích vào đây một điểm nữa thì tôi sẽ cho nó sẽ làm sao rõ lên. Ok.
Rồi, vậy thì sau khi mà đã làm xong thì chúng ta đã có một cái đối tượng ổn rồi thì chúng ta chọn vào đây. Thì cái đối tượng này đã mang được hiệu ứng vẫn là blending option của các bạn thôi. Và lúc này thì cái hình của các bạn thì bạn muốn tạo ra viền hay là cái gì đó cho nó hấp dẫn. Thì thứ nhất là mình cũng có thể có rất nhiều cách, là một là mình có thể là giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn. Và sau khi quay trở lại vùng chọn thì bạn cũng có nhiều cách. Một là lập ra một layer mới là M. Chuột phải chúng ta chọn vào chốc bát chốc. Chúng ta sẽ chọn một cái nét tên là gọi là màu trắng. Và lúc này thì tôi sẽ để cho cái nét nó rơi tầm 3. Đây. Và cái nét này thì các bạn sẽ nhớ là tôi cho lên trên tất cả thì cái viền của tôi sẽ được nha. Alo, cả lớp mình nhìn thấy phần viền này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Cái viền này của các bạn thì thực ra là bạn muốn cho to hay là cho nó nhòe thì bạn có thể dùng overlay để màu nó tươi này. Thứ hai là bạn có thể cho nó nhòe ra cũng là một cách. Còn nếu không thì bạn xem ra vẫn là cái đường vùng chọn đấy. Nhưng lúc này mình không chọn là 3 nữa mà mình có thể chọn nó nhiều hơn, lập ra một layer mới cho lên trên cùng. M. Chúng ta sẽ chuột phải vào, chúng ta chọn vào stroke và chúng ta sẽ chọn vào số 6 enter. Đấy, các bạn có nhìn thấy hình này chưa? Và lúc này sau khi đã có hình xong thì bạn sẽ dùng hòa trộn cho tôi là overlay. Thì lúc này các bạn đã nhìn thấy là cái overlay của chúng ta được quyền là giảm cái phin đi để vừa phải để chúng ta tạo ra những cái cảm giác như này. Đó. Các bạn có nhìn thấy này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Ok. Thì đây là một trong những cái hiệu ứng mà bút mà rồi chúng ta vừa tạo ra, có thể là tròn, vuông, tam giác. Rồi các bạn có thể tạo ra từ bút chữ được không? Các bạn nhớ nhỉ? Dạ được ạ. Chúng ta có thể biến chữ của chúng ta trở thành bút được không? Dạ được ạ. Rồi, vậy thì chúng ta có thể biến chữ chúng ta, và tất nhiên trong cái giá trị đấy thì người ta cũng có rất nhiều kiểu nữa là Ctrl O. Chúng ta sẽ kéo xuống phần ổ E, chúng ta sẽ chọn vào phần thư viện ảnh. Trong phần thư viện ảnh thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái phần background, chúng ta chọn vào background B. Trong phần background B của bạn nó sẽ có sự đen trắng này. Ok, các bạn có nhìn thấy cái đen trắng này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Rồi, vậy thì chuyên mục của chúng ta là làm giá trị gì? Chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta ấn OK. Đây là một hình. Và tôi muốn biến cái này trở thành cái bút của tôi thì tôi làm bằng cách nào? Tôi ấn vào Ctrl N là chọn hết, tôi ấn vào Ctrl C là copy, bởi vì nó có đen trắng mà. Tôi chọn vào edit và tôi biến nó thành bút. Và sau khi đã trở thành bút thì các bạn nhìn thấy bút tôi chưa? Alo? Dạ thấy ạ. Rồi, với cái phần này thì các bạn sẽ làm sao? Bạn tạo ra một cái khổ dây mới cho tôi. Ok, chúng ta sẽ chọn là 900 x 900 để bạn biết rằng là những cái hiệu ứng của chúng ta làm chữ thì chúng ta sẽ dùng nha. Hiệu ứng cực kỳ xuất sắc luôn, nó xuất sắc hơn so với. Và lúc này chúng ta hãy có một cái T mà chúng ta tích vào đây. Và đã là chữ hiệu ứng thì các bạn nhớ cho tôi là chữ thì nó phải làm sao hả? Nét dày. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta chọn vào. Ok, chúng ta chọn vào phông chữ nét dày. Và sau khi chọn vào phông chữ nét dày thì các bạn có thể tích xuống đây. Những cái bạn nào mà thiên về thiết kéo thun, các bạn có thể chọn vào đây, quét qua, giữ phím man đẩy lên. Ok, Ctrl T. Cái giãn cách của các bạn thì nó sẽ có cái phần là giãn cách giữa dòng trên và dòng dưới. Chúng ta chọn auto và chúng ta giữ phím man, chúng ta đẩy lên trên đây. Được chưa? Rồi, hoặc là chúng ta có thể để một cái đây. Và sau đó thì các bạn sẽ làm sao? Chúng ta ấn vào Ctrl T và chúng ta phóng to này này. Rồi, vừa rồi thì các bạn biết rồi là cái biểu tượng này của chúng ta thì có hai kiểu tạo ra cái hiệu ứng cho chữ, bằng cách là tôi tích vào đây một cái là mặt nạ thì tôi dùng bút B của tôi thì tôi tích vào đây một cái. Thì cái bút B này của bạn là mặt nạ trắng thì chúng ta phải làm sao? Chúng ta phải chọn với màu đen. Làm mất hình thì tích vào đây một cái. Và cái hình này tôi muốn rằng làm sao? Thầy, các bạn sẽ thấy là thế nhưng mà em muốn xoay ra thì cũng được không ạ? Chứ nên làm như này đôi lúc lại không đúng ý đồ của em. Ok, vậy cái biểu tượng xoay của bạn rất là đơn giản, là bạn chỉ cần tích vào đây cho tôi. Bạn cầm này, bạn kéo vào đây cho tôi, xoay là tự khắc nó sẽ xoay 90 độ. Để tôi tích một phát. Đó, các bạn nhìn chưa? Alo? Dạ thấy ạ. Và khi tích như này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta nó sẽ được như này. Đó, nó sẽ được như này tại vì nó mất phần. Vậy thì thế nhưng mà vậy thì cái này nó bị ngược, vậy thì chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau là chúng ta ấn vào Ctrl Y ngắn là biến thành mặt nạ màu đen, nhưng lúc này thì phải dùng với bút màu trắng.
Bạn gõ vào đây cho tôi phát này, tự khắc chúng ta có một cái chữ như này. Còn nếu mà bạn muốn chất liệu bé hơn thì bạn sẽ tích như này. Ok, hiểu phần này chưa nhỉ? Dạ hiểu ạ. Rồi, cũng tương tự như vậy thì chúng ta cũng có rất nhiều loại bút khác nhau. Đây. Chúng ta không nhất thiết phải chọn cái này nữa mà chúng ta sẽ chọn vào Ctrl O. Sau đó thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái tấm hình của chúng ta. Và tôi muốn biến cái này trở thành cái biểu tượng gì? Ctrl A chọn hết. Ctrl C copy và sau đó thì tôi chọn vào edit và tôi chọn vào biểu tượng bút. Ở trong phần này thì các bạn nhớ cho tôi là cái Ctrl O. Ở trong phần Ctrl O thì các bạn nhớ cho tôi là phần ổ E và chúng ta sẽ có một cái biểu tượng là thư viện ảnh. Chúng ta chọn vào G. Ok, và sau đó thì tôi sẽ chọn vào bố cục. Và trong phần này thì tôi sẽ có một cái biểu tượng hình cho các bạn. Thì cái biểu tượng hình đây là cái mà chúng ta đã có này. Chúng ta ấn vào Ctrl O và cái này nó sẽ là bố cục cho các bạn thôi. Sau này các bạn có thể chọn vào biểu tượng ổ E. Rồi chúng ta chọn vào biểu tượng về ổ D. Chúng ta chọn vào phần tư liệu. Chúng ta chọn vào chương lọc. Chúng ta chọn vào món ăn. Đây. Chúng ta sẽ có một cái món ăn. Ok. Đấy, các bạn nhìn chưa? Hoặc là các bạn có thể chọn vào ổ E và chúng ta chọn vào thư viện ảnh như bình thường. Trong phần này thì các bạn sẽ nhớ là tôi sẽ chọn vào đây và tôi chọn vào food. Trong phần food thì các bạn thì nó có rất nhiều những cái hình của các bạn thì các bạn có thể tạo nha. Chúng ta kéo xuống. Thì đây là một trong những phương pháp dành cho những cái bạn mà nó lười thì mình dùng cái này cũng rất là tốt luôn, bởi vì nó nhanh và nó đem lại hiệu quả cho cái người xem nhá. Rồi chúng ta kéo xuống, chúng ta chọn nào. Cũng hơi mất thời gian một tí nhưng mà thôi, ok, cố gắng thôi. Rồi kéo xuống. Sau này khi mà chúng ta hiểu bản chất như này thì chúng ta sẽ làm sang bên kể cả Photoshop hoặc là Inode, chúng ta sẽ làm rất là hay luôn. Bởi vì chúng ta sẽ cái này chúng ta có thể mở rộng được không? Cái này chúng ta có thể làm theo kiểu này kiểu khác được không? Đây ví dụ như Ctrl A, Ctrl C và sau đó thì các bạn sẽ đưa sang Ctrl V cho tôi. Trong trường hợp này tôi sẽ ấn vào phím A, tôi kéo to nha. Thì cái bút của chúng ta là được cái là bút B của chúng ta được ra cái này rồi. Đây cái bút B của chúng ta đây. Thì chúng ta nhớ một điều rằng khi tôi tạo ra mặt nạ tôi chỉ cần tích vào đây là một cái màu đen xì như thế này chẳng hạn thì nó sẽ bị thủng ở chỗ này này. Đó, và sau khi thủng những chỗ này xong thì tôi chỉ việc ấn vào Ctrl Y thì nó đảo ngược lại thì cái ảnh của tôi sẽ được nha. Ok, các bạn nhìn thấy cái này tôi chưa? Dạ thấy ạ. Đúng không? Rồi cũng tương tự như vậy, Ctrl O của chúng ta. Đấy, có thể tạo ra những chất liệu rất là hay và chúng ta có thể chọn cái bút là xoay ở các kiểu khác nhau. Tung tóe là chúng ta đều làm được hết. Và lúc này chúng ta chọn vào background. Đấy, những cái khói này là các bạn đều làm được hết nha. Chúng ta chọn vào background. Ok. Đây chúng ta sẽ kéo vào đây. Trong cái phần đen trắng như tôi đã chia sẻ cho các bạn, nó có loại họa tiết hoa văn, cũng có loại con cá, cũng có đấy. Sau này những cái việc trang trí của các bạn này, đây text chữ của các bạn, ví dụ bạn chọn vào đây, được chưa? Cái biểu tượng tấm ảnh này Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sau đó thì chúng ta chọn vào edit và chúng ta chọn vào bút này. Đó, sau khi đã có xong thì cái việc này của các bạn nó rất hay là khi mà chúng ta dùng cho chữ nhá. Nhìn này. Chúng ta chỉ cần tạo ra một cái mặt nạ. Và cái chữ này của các bạn thì khi bạn xoay cái biểu tượng ra, thu nhỏ lại hoặc là to ra này. Nhìn chưa? Chúng ta sẽ chọn màu đen, chúng tích vào đây phát là tự nhiên cái chữ chúng ta có hình này. Và chúng ta có thể đảo ngược là bằng cách Ctrl Y như này thì tự khắc chữ chúng ta ra như này. Đấy. Và tất nhiên trong quá trình khi làm thì bạn cũng có thể là chọn vào phương thức là F5 để làm gì? Để điều chỉnh cái độ xoay set dynamic của chúng ta nó xoay ra nhiều hướng khác nhau như này.
Thì khi mà bạn tích vào đây thì từ mỗi lần tích thì nó sẽ xoay cái hướng như này. Đó. Và sau đó thì các bạn ấn vào Ctrl Y như này thì có phải chữ của chúng ta được nhảy không? Ok. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ hiểu ạ. Rồi, những cái họa tiết hoa văn này tại sao lại phải dùng trên cái này thì chúng ta sẽ xóa bỏ cái này đi. Ok, tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ chỉ vào đây, đổ màu. Chọn màu nhá, đổ màu này. Sau khi đổ màu xong thì chúng ta chỉnh sáng tối bằng công cụ là Image và Adjustment và chọn vào Ctrl N. Tại sao phải chỉnh như vậy? Bởi vì khi chỉnh như này nó sẽ trở về đen trắng một cách đúng nghĩa. Ok, nếu mình hiểu về tại sao chúng ta phải chọn đen trắng chưa? Dạ hiểu ạ. Rồi, bây giờ thì Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy, Ctrl C copy và edit và chúng ta biến thành bút này. Sau khi đã trở thành bút thì tôi bút bông hoa nên là các bạn nhìn đây, hoa quả nét những cái thứ là chúng ta đều làm được hết. Ví dụ các bạn chỉ cần lập ra một layer mới và lúc này thì chúng ta hãy chọn cho nó một cái màu xanh. Các bạn nhìn thấy chưa? Và lúc này thì tôi sẽ làm sao bôi. Rồi, đợi chút xíu.